Bonjour, je suis le docteur Francis Martin, pneumologue, spécialiste des maladies du sommeil et je m'occupe du diagnostic et du traitement des syndromes d'apnée obstructive au cours du sommeil. Cette maladie est due à la fermeture de la gorge pendant le sommeil qui provoque des arrêts de la respiration qui va perturber le sommeil et avoir des conséquences graves. Cette maladie est fréquente, entre 5 et 10% de la population. On la retrouve dans tous les pays. Et au Vietnam, une étude épidémiologique a montré que l'incidence de cette maladie était d'au moins 7% chez les adultes. Cette maladie a des conséquences multiples, va perturber le sommeil, entraîner un sommeil de mauvaise qualité, pas assez profond, de fréquents réveils la nuit, des envies d'uriner plusieurs fois la nuit, et tout cela va entraîner de la somnolence pendant la journée, avec des risques d'accidents de voiture, d'accidents du travail, et qui perturbent fortement la qualité de vie. La deuxième conséquence liée aux chutes du taux d'oxygène dans le sang pendant la nuit, ce sont des conséquences cardiovasculaires avec une augmentation des risques d'hypertension artérielle, augmentation des risques d'accidents vasculaires, cardiaques, risque d'infarctus, augmentation des risques d'accidents vasculaires cérébral, donc ce qui fait toute la gravité de la maladie. Pour la diagnostiquer, il faut faire des enregistrements pendant le sommeil. On peut faire des enregistrements simples, polygraphiques, en ambulatoire, à la maison, avec ce type d'appareil ApneaLink qui permet d'enregistrer la respiration, la saturation en oxygène dans le sang la nuit. Donc le technicien va vous montrer comment utiliser ces appareils. Xin chào các bạn, tôi là Phan Công Kiên, hiện tôi đang làm tại Bệnh viện Đa khoa Vinmec. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về cái máy đa ký hô hấp và những cái lưu ý của máy đa ký hô hấp khi sử dụng tại nhà. Ưu điểm của máy này là gọn nhẹ, có thể đo tại nhà, các bạn không phải nằm viện. Hơn nữa, khi đeo máy các bạn vẫn có thể sinh hoạt bình thường, đi lại, hoạt động. Cái máy này là cái đai cảm biến lông ngực. Cái cảm biến này sẽ đeo về bên tay phải bệnh nhân. Cảm biến oxy các bạn sẽ gài trước ngực nhé. Trước ngực. Tiếp theo đeo cái cảm biến oxy này vào đầu ngón tay. Tiếp theo nữa là cái cây dây cảm biến hơi thở. Những lưu ý về khi đeo máy đa ký hô hấp thì thứ nhất về cái cảm biến lông ngực luôn đeo bên tay phải người bệnh. Thứ hai, khi bật máy các bạn giữ khoảng 3 giây, đèn báo hiệu màu xanh hết là máy đang hoạt động bình thường. Nếu có một trong 3 cảm biến này có màu đỏ thì mình cần kiểm tra kết nối hoặc pin. Cái thời gian đo của máy đa ký hô hấp kéo dài ít nhất 8 tiếng. Khi thức dậy các bạn sẽ tắt nguồn 2 lần, giữ vào nút nguồn 3 giây rồi nhả tay ra, tiếp tục mình giữ thêm lần nữa khoảng 3 giây là máy đã hoàn toàn tắt. Sau khi máy đã ngừng hoạt động, tháo máy và gửi lại về cái đơn vị chỉ định cho các bạn. Pour le traitement de ces syndromes d'apnée obstructive au cours du sommeil, il faut utiliser pour les cas les plus graves la CPAP, la pression positive continue, qui constitue à porter un masque sur le nez la nuit, relié à un appareil qui envoie de l'air dans la gorge pour maintenir la gorge ouverte, éviter la fermeture de la gorge et éviter les apnées. Le deuxième traitement possible, ce sont des appareils qu'on porte dans la bouche la nuit, des orthèses, qui avancent la mâchoire inférieure pour ouvrir la gorge et éviter les apnées. Tout cela permet de supprimer les apnées et de supprimer les risques liés à la maladie, risques de somnolence et risques cardiovasculaires.